bạn, mình là Phương Thi Thu. Hiện tại thì mình đang sống tại châu Âu và làm việc trong ngành thời trang. Nếu bạn yêu thích thời trang và luôn tò mò về cuộc sống châu Âu thì hãy đăng ký kênh của mình ngay nhé. Như đã hứa thì đây sẽ là một video clip về chủ đề KOL Marketing and Influencer Campaign. Đây có lẽ là một cái thuật ngữ mới được xuất hiện trong khoảng 10 năm trở lại đây thôi, khi mà cái social media bắt đầu thực sự nở rộ. Trước khi vào vấn đề chính thì cho Thi Thu được gửi lời cảm ơn đến tất cả những bạn đã theo dõi, đã ủng hộ và đã luôn yêu mến Thi Thu trong thời gian qua. Thi Thu nhận được rất nhiều inbox và đọc tất cả các comment các bạn, nhiều comment rất là dễ thương, những inbox rất là dễ thương, và Thi Thu cảm thấy rất là vui vì những cái chia sẻ của mình đã phần nào đó có ích cho các bạn. Vậy cho nên là nếu như các bạn có bất kỳ một cái tò mò, một cái thắc mắc nào đó thì hãy đừng ngần ngại mà comment ở phía bên dưới box này nhé. Và Thi Thu sẽ cố gắng sử dụng hết tất cả những cái hiểu biết, những cái trải nghiệm của bản thân mình để có thể chia sẻ được đến với các bạn, và hy vọng rằng nó sẽ giúp ích cho các bạn trong công việc hay là trong những hiểu biết đời sống. Trước đây thì marketing offline hay là marketing truyền thống ấy thì hoàn toàn dựa trên những hình ảnh của những người nghệ sĩ hay là những người nổi tiếng mà thôi. Những cái nhân vật này thì thường là những cái nghệ sĩ, diễn viên, ca sĩ hay là kể cả những cái nghệ sĩ hài, hoặc là những cái hoa hậu, thậm chí là những cái doanh nhân thành đạt giống như kiểu là Bill Gates, hay là thậm chí có cả những chính trị gia nữa giống như là Barack Obama. Họ được coi là những Key Opinion Leader, hay viết tắt là KOL, có nghĩa là những người có tiếng nói, hay là kiểu như là có số có má vậy đấy. Riêng trong ngành thời trang thì có hẳn một tập thể những underground KOL. Họ chính là những nhà thiết kế, những nhà phê bình thời trang, những nhà báo thời trang, những biên tập thời trang mà khét tiếng giống như kiểu là Anna Wintour. Nếu như các bạn thực sự quan tâm thì Thi Thu sẽ làm hẳn một vlog về những con người này trong một thời gian tới. Trở lại vấn đề chính của video clip ngày hôm nay, thì ngay khi mà những cái nền tảng xã hội phát triển mạnh mẽ thì chúng ta bắt đầu xuất hiện một cái khái niệm mới, đó chính là khái niệm về influencer, tức là những người có sức ảnh hưởng. Thường những người này thì là những người hoạt động trên thế giới online giống như là YouTuber, Instagramer, Twitter, Facebooker hay bây giờ mới đây nhất là TikToker. Những influencer này thì có một cộng đồng những người theo dõi họ, yêu mến họ, và những ý kiến của những influencer này thì được những follower của họ đánh giá rất là cao và thường noi theo. Trên thế giới thì có rất nhiều người xuất thân từ influencer, nhưng mà với cái hiểu biết, những cái kiến thức và những cái tài năng của họ thì họ đã hoàn toàn bước chân sang một cái thế giới của KOL và những người nghệ sĩ. Ví dụ như là Chiara Ferragni, hay là ở Việt Nam thì một nhân vật phải nhắc tên đến đó chính là Chi Pu. Thì marketing của ngày hôm nay đã thay đổi rất nhiều và không chỉ còn dựa trên mỗi nghệ sĩ và những người nổi tiếng không nữa, mà chính những KOL và những influencer này trở thành những cái nhân tố không thể thiếu được trong một cái chiến dịch marketing. Trước khi đi sâu vào những cái tiêu chí mà một thương hiệu lựa chọn những gương mặt đại diện hay là những cái gương mặt thương hiệu của mình, thì Thi Thu xin tiếp tục được phân biệt tiếp hai cái khái niệm nữa, đó chính là đại sứ thương hiệu và collaboration. Collaboration thì tiếng Việt nó là một cái sự kết hợp giữa thương hiệu và cái KOL, cái influencer và cái người nổi tiếng đó. Thì cái khái niệm collab này nó phổ biến hơn và thường được sử dụng nhiều hơn trong một chiến dịch marketing. Cái việc collab này thì có thể diễn ra chỉ trong vòng một thời gian rất ngắn hay chỉ trên một cái sản phẩm nào đó của cả cái thương hiệu đấy. Và hầu như là nó không có quá nhiều liên kết hay quá nhiều những cái ràng buộc về pháp lý hay hình ảnh quá nặng nề. Mình lấy ví dụ như là những cái màn collab để giới thiệu sản phẩm ở trên YouTube, ví dụ như là bạn Pha Bồ Nguyễn thì mình thấy là bạn này có một cái cách giới thiệu sản phẩm rất là nuột nà, rất là dễ thương, rõ ràng là giới thiệu sản phẩm nhưng mà không bị làm cho người ta thấy khó chịu, và người xem vẫn tiếp tục tò mò để xem tiếp. Chắc là do cái cách bạn ấy quay và cách các bạn ấy nói và giới thiệu về sản phẩm thì nó rất là văn minh. Cái khái niệm thứ hai đó chính là khái niệm đại sứ thương hiệu. Thì cái khái niệm đại sứ thương hiệu này thì thường ấy nó sẽ mang cái tính chất nó trầm trọng hơn, nghiêm trọng hơn và rất là quan trọng đối với cả thương hiệu. Ví dụ như là Hoa hậu Hờ Henie thì làm đại sứ thương hiệu cho hãng bảo hiểm, hay là sao Việt như là Suboy cho Kenzo và Sơn Tùng cho Gucci. Đấy chính là những cái hợp đồng. Thường thì những hợp đồng về gương mặt đại diện ý thì nó sẽ trên một cái thời gian dài hơn, ít nhất là 6 tháng đến 1 năm. Và cái người nghệ sĩ hay là cái người nổi tiếng đấy phải có một cái trách nhiệm khá là lớn đối với thương hiệu. Thì cũng đồng nghĩa với việc là cái thương hiệu đó nó sẽ có một cái mối liên hệ khá là chặt chẽ với cả hình ảnh của nghệ sĩ đó. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào chi tiết những cái tiêu chí. Có 5 tiêu chí mà một cái thương hiệu sử dụng để tìm kiếm gương mặt đại diện của mình, tìm kiếm những influencer của mình trong cái chiến dịch marketing online của họ.
Cái tiêu chí đầu tiên đó chính là la cohérence, có nghĩa là sự phù hợp, sự gắn kết về mặt hình ảnh và đẳng cấp giữa thương hiệu và talent, hay còn gọi là nhân vật truyền thông đó. Cái sự hài hòa về hình ảnh này là một cái yếu tố quyết định để cho cái thương hiệu đó có thể định hình vị trí của sản phẩm thương hiệu của họ trong lòng của khách hàng. Ví dụ như là một thương hiệu cao cấp, khi mà họ phải lựa chọn cái gương mặt để mời làm đại diện hay để cùng kết hợp, thì họ phải, ngoài cái việc mà để ý đến cái tài năng của cái nhân vật truyền thông đấy, thì họ phải để ý rất nhiều đến phong cách sống này, đến những hiểu biết xã hội này, đến cá tính này, về cả cái độ sang chảnh của cái nhân vật đó. Hay một ví dụ khác đó là trong trường hợp của BTS, một cái thương hiệu, một cái nhãn hàng sản phẩm rất là bình dân, nhưng khi họ muốn refresh cái thương hiệu của họ, muốn làm mới bản thân thương hiệu và muốn hướng tới một cái tầng lớp người tiêu dùng cao cấp hơn, thì họ đã sử dụng cái hình ảnh của Sơn Tùng, một cái hình ảnh nghệ sĩ tài năng, có nhiều đột phá, một cái hình ảnh rất là tươi mới, rất là trẻ trung. Thì ngoài ra thì Sơn Tùng còn có một cái cá tính, một cái phong cách thời trang rất là trendy. Bản thân mình thì cực kỳ hâm mộ Sơn Tùng và có một cái câu chuyện ngoài lề muốn kể với các bạn. Đấy là khi mà Sơn Tùng đi tham dự cái chương trình đêm hội chân dài tại Berlin của anh Vũ Khắc Tiệp, thì đúng là một cái sự bất ngờ khi mà mình biết đến Sơn Tùng. Đấy là cậu ấy cùng với cả ekip, bắt đầu từ khi mà bước chân đến sân bay của Đức cho đến khi mà bạn ấy bước chân lên máy bay trở về Việt Nam, thì chúng ta không hề nhìn thấy bạn ấy một chút xíu nào hết, ngoài những cái thời gian ở trên sân khấu. Kể cả những người trong ekip, những cái ban tổ chức của đêm hội chân dài, thì cũng không ai được gặp bạn ấy ngoài ekip của bạn ấy, ngoài cái nhân vật mà trợ lý của bạn ấy ra. Thì đấy là một cái sự giữ hình ảnh, tạo một cái hình ảnh, một ngôi sao mà mình nói thật là mình rất là nể luôn. Và theo mình đó là một cái sự hy sinh. Còn cái sự hy sinh đó nghĩa như thế nào thì có thể là nếu như các bạn tò mò thì mình sẽ làm một cái clip khác giải thích rõ hơn. Thêm một cái ví dụ khác nữa để giúp các bạn hình dung dễ hơn, đó chính là Hoa hậu Henie chẳng hạn. Thì đây là một cái hình ảnh của một cô gái, một cái hoa hậu, nhưng mà rất là bình dân, rất giản dị và rất là thân thiện với cộng đồng. Thì đó cũng chính là lý do vì sao mà những cái thương hiệu về những cái sản phẩm gia dụng, tiện dụng như là bột giặt Ariel chẳng hạn, hay là những cái sản phẩm cần đến niềm tin của cộng đồng, ví dụ như là bảo hiểm chẳng hạn, bảo hiểm Sun Life chẳng hạn, là những cái thương hiệu mà sẽ tìm đến Hoa hậu Henie trong cái campaign của mình. Một cái tiêu chí thứ hai và là một cái tiêu chí cực kỳ quan trọng, đó chính là sự nổi tiếng của nhân vật truyền thông. Thì đó chính là sự phủ sóng, là sức hút truyền thông và báo giới, hay còn gọi là sự nhận diện nhân vật. Thì cái này chắc không cần phải giải thích quá nhiều đúng không các bạn? Quá hiểu nó là cái gì rồi. Ví dụ như là một cái nhân vật mà nhắc đến tên ai cũng biết đó là ai, đó là chính là Ngọc Trinh chẳng hạn. Ngọc Trinh không phải là nghệ sĩ nhưng mà lại có một cái sự nổi tiếng với cả thời gian rất là lâu. Và hiện tại thì bây giờ cô ấy có một cái lượng follower rất là khủng khiếp, chỉ sau mỗi Sơn Tùng và Chi Pu. Hay thêm một cái nhân vật nữa trên thế giới, đó chính là Kim Kardashian. Thì chỉ cần nhắc đến cái tên của Kim Kardashian thôi thì bất kỳ cái ngóc ngách nào trên thế giới thì người ta cũng đều liên tưởng ngay ra được cái nhân vật, cái hình dáng của nhân vật này như thế nào rồi đúng không? Và cái tiêu chí số 3 đó chính là sức ảnh hưởng. Thì như là mình đã giải thích ở đầu video rồi, thì ở đây sẽ được hiểu theo hướng online nhiều hơn. Thì ở đây chính là cái việc mà view này, rồi là lượng follower sẽ được tính đến. Thì quay trở lại cái ví dụ về Kim Kardashian, thì Kim Kardashian hiện nay đang là một người có một cái lượng follower siêu khủng. Và đó cũng chính là lý do vì sao mà rất nhiều thương hiệu muốn kết hợp với hình ảnh cô ấy để phát triển thương hiệu của mình. Thêm một ví dụ nữa đó chính là Jennie của nhóm Blackpink. Thì mới đây Jennie đã trở thành đại sứ thương hiệu của Chanel tại châu Á. Và có lẽ là Jennie là một trong những gương mặt đại diện châu Á khá là hiếm hoi trong tập thể những cái gương mặt của Chanel. Lý do vì sao Chanel chọn Jennie thì ngoài cái hình ảnh một cô gái đẹp, sang trọng, có lối sống văn minh, thuần khiết ra, thì không thể phủ nhận được cái tài năng của cô gái này. Hơn nữa thì Jennie sở hữu một tài khoản Instagram với số lượng follower khủng, và đặc biệt là có rất nhiều follower đến từ những nước châu Âu. Đó cũng chính là những lý do vì sao mà Jennie lọt vào mắt xanh của thương hiệu Chanel. Nếu như 3 tiêu chí vừa rồi sẽ giúp cho thương hiệu nhận diện ra những cái nhân vật truyền thông mà họ muốn hợp tác cùng với trong cái chiến dịch quảng cáo sắp tới, thì 2 cái tiêu chí tiếp theo đây mới chính là những cái yếu tố quyết định thành công của cái chiến dịch
quảng cáo đó. Tiêu chí số 4, tài năng của nhân vật truyền thông các bạn ạ. Trong một cái chiến dịch quảng cáo thì thương hiệu phải đổ rất nhiều tiền vào đó. Cho nên là cái việc lựa chọn cái gương mặt đại diện hay là cái đối tượng mà hợp tác hình ảnh ấy là một cái yếu tố cực kỳ quan trọng, và họ phải lựa chọn rất là kỹ và phải được nhìn nhận nó trên một cái con đường dài. Chính vì vậy mà thương hiệu sẽ lựa chọn cái đối tác hình ảnh của mình không phải dựa trên mỗi cái hình ảnh bên ngoài đâu, mà rất nhiều chính bởi vì cái tài năng của người nghệ sĩ và cái sự hiểu biết cũng như là cái trí thông minh của người nghệ sĩ đó. Mình lấy ví dụ về Suboi chẳng hạn. Suboi thì không phải là một cô gái quá đẹp, nhưng mà mình không thể phủ nhận được cái tài năng của cô gái này, đúng không? Và đó cũng chính là lý do vì sao mà Kenzo đã lựa chọn Suboi là một trong những cái gương mặt châu Á đại diện cho hình ảnh thương hiệu của họ tại châu Á. Và cái tiêu chí số 5 cũng là cái tiêu chí cuối cùng, đó chính là sự sáng tạo và chiến lược phát triển của nhân vật truyền thông. Nghe thì có vẻ rắc rối, nhưng mà để một cái thương hiệu có được cái kết quả tốt trong cái chiến lược truyền thông của mình thì cái thương hiệu đó phải để ý đến cái sự hợp tác trên đường dài đối với cả nghệ sĩ. Mình lấy ví dụ như là Trấn Thành là một nghệ sĩ hài chẳng hạn. Thì Trấn Thành là một người rất là sáng tạo, có một cái sức sáng tạo mà mình phải nói là rất là khâm phục luôn. Và chính cái sự sáng tạo của Trấn Thành luôn làm mới lên những cái hình ảnh của cái thương hiệu đó. Và nếu như một cái thương hiệu mà đi đồng hành cùng với Trấn Thành trong một cái thời gian dài thì anh ấy luôn luôn mang lại cái sự luôn thổi vào cái sản phẩm đấy một sự tươi mới, một sự khác biệt. Thì đó cũng chính là lý do vì sao mà các thương hiệu trả cát xê cao như thế. Voilà một số những cái thông tin mà mình muốn chia sẻ đến với các bạn về cái chủ đề marketing online. Thì hy vọng rằng là nó sẽ giúp ích cho các bạn, và mình rất là xin lỗi bởi vì cái video clip này chắc là sẽ dài và có vẻ như là nói hơi nhiều, nhưng mà khi mà làm một cái video clip về kiến thức thì đương nhiên là mình không thể nào mà vừa nói chuyện vừa nhảy múa hát ca hay làm cái gì cho nó thú vị hơn được cả. Nhưng mà mình rất là hy vọng rằng nó có ích đến với các bạn, và hy vọng rằng là các bạn sẽ thích cái video clip này. Và nếu như các bạn đã theo dõi video clip đến tận giờ phút này thì hãy cho mình một thumbs up để mình có thêm động lực để làm tiếp những video sắp tới. Và đừng quên đăng ký kênh của mình để nhận được những video sắp tới nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại các bạn trong một clip sắp tới. Bisous bisous.